Hello, xin chào mọi người, chào mừng đến channel của mình tiếp nha. Và hôm nay mình sẽ chơi pháo hoa, đốt pháo hoa. Đây mới vô đây, đây không biết hết trơn. Đây game này mình sẽ đốt pháo hoa. Mình có một que diêm, một hộp quẹt. Ok, thì mình sẽ đi mua mấy cái pháo hoa ha. Đây là mấy cái pháo hoa robot chắc không chơi đâu. Chơi đây, đầu tiên là chơi mấy cái pháo hoa nào để tiền trước. Những pháo hoa nào đẹp đẹp chơi trước ha. Pháo hoa này nè, được, lấy cái này luôn đi. Lấy cái này nữa, cái này là nghi giỏm rồi. Rồi, đi ra và đốt thử ha. Rồi. Có một cái bình thường đi qua chỗ khác để tránh xa mấy đường nó ra chứ đốt pháo hoa. Thôi, đốt bên này ha. Rồi, ok ha. Rồi, đây là cái pháo hoa. Rồi, vẹt lên vào, đốt rồi. Let's go. Sao ra, cái đẹp phết. Oh my god. Số 1 đi. Đẹp dở lắm. Bằng. Bằng. Thấy nhiều pháo hoa phết. Hết rồi. Rồi, đây là cái pháo hoa này. Thử ha. Cầm quẹt lên. Coi thử nó nằm ngang, nó có bắn coi. Nó bắn nằm ngang. Pháo hoa ngang. Lấy cái khác. Để nó hồi lại đi nó. Chỗ gì nó ồn chứ, cái cùng việc tiếng nó ồn. Rồi, hồi lại rồi nè. Lại ha. Rồi. Cầm bật lửa lên. Bật lửa lên. Bị lật ngang nữa rồi. Ôi trời, nó hết lật ngang thì mình sẽ lấy cái này ha. Rồi, một cái tên lửa. Rồi, phá rồi coi. Ui rồi, cũng không đẹp lắm, không đẹp bằng cái này nè, không đẹp bằng cái này nè. Rồi, đến với cái này, không là đừng có bị lật nữa. Chưa. Rồi, bắn nè. Chuyện này có cay không? Hơi nhạt kìa. Bắn nở ra chứ cái này hơi nhạt. Nói chung là cái này vẫn là ok nhất. Có người cho làm gì nó cay. Rồi, mình sẽ làm bắn nè, bằng. Bắn cũng khá là đẹp. Mình kết hợp 3 cái lại ha, cho xíu. Không hết rồi. Rồi. Đầu tiên là cái này. Thứ hai. Chúng ta mở cái này thôi. Tiếp theo là một cái tên lửa. Tiếp theo là một cái này. Cái
bắn cái này bắn bánh răng á, bánh răng tuyết á, hay sao vậy? Xí chờ xí đang ngồi, đang ngồi. Nó đang ngồi. Nó xí trời lâu men. Rồi, sắp rồi được rồi. Rồi, đập lên, đập xuống. Rồi, trừ ra, thế là 3 cái nè. Cái nào mà Let's go kết hợp 3 cái lại sẽ như thế. Nhạc gì trời. Thôi nhạc quá rồi. Thôi vô lấy cái khác. Chơi mấy cái pháo hoa free này nó nhạt quá rồi, nó không có đẹp cho lắm. Có cái bánh răng băng là ok thôi. Biết cái này luôn á. Đây sẽ có những cái này để đốt. Mình nghĩ là mình sẽ lấy cái bật lửa đi, bật lửa cơ bản thôi. Trang bị bỏ cái này ra. Thôi bỏ hết ra đi xíu nữa. Rồi bỏ luôn ra. Qua lấy cái hộp quyệt trước. Sao vẫn còn cái tay lỡ thế này? Sở hữu. Đó, trang bị. Đi lắc hả? Ok. Bật lửa cơ bản đó. Quá hay luôn. Cần cái này không ta? Cần cùng rồi luôn. Cái này là chỉ cần 1 giây thôi. Mua cái này luôn. Trang bị cái bật lửa này luôn. Cuồng luôn. Rồi. Trừ mua gì đây nhờ? Có cái chi đẹp không nhỉ? Một xíu. Những nào đẹp nhỉ? Coi đi coi. Đây, cái này nè. 12.000. Rồi. Mua thêm nữa. Thêm cái này nè. 5.000. Bubble string gì đó. Mua thêm cái này nè. Còn cái nào chạy bông à? 15 phút thôi, không có bao nhiêu nha. Mua thêm chi này nhỉ? Một cái bình green này nữa nè. Một cái màu xám nè. Rồi thêm chi này nhỉ? Có cái gì được đây? Cái ba cái này lấy cái nào nhỉ? Lấy cái này, cái ba cái này đâu? Chắc lấy cái này đi. Diamond. Rồi đi. Thêm một cái nữa đi à. Cái nào này rẻ nữa rồi. Lấy luôn cái free này luôn đi xíu kết hợp vô. Rồi. Cột giao thông luôn. Không.
lấy cái mũ sinh nhật đi. Hay mua rồi ha, test từng cái ha. Rồi tránh xa này là nó bắn bùm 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 bùm. Rồi vô ha. Đầu tiên cô bi xanh. Đây. Những này nó to sao nhỏ vậy? Đây. Đây. Nhưng mà anh vô. Đó, lại trùm lên chỗ đó làm gì đó. Let's go. Đẹp Ngồi phết. yên trên ghế coi đi. Đẹp nè, ui. Mà bán ngàn. Ui hết rồi đó. Mà đẹp. Cái này đẹp nha. Với một cái rẻ vậy thì quá đẹp rồi, quá ok rồi. Tiếp theo Purple String. Đã không biết đúng hay không. Rồi. Vô. Nó cũng là bắn nha. Ít vậy. Ít lắm luôn á. Tiếp theo là con toàn candy chứ đó, là những kẹo bông gòn mà nãy nó mới dịch ra cho mình. Rồi thử xem mua cái mực lửa tốt này, nó tốt thật, nhanh hơn đi, mặc lên nhanh. Nguyên này đẹp phết, Quá đẹp từng luôn. tia màu. Tiếp theo là cái này Kết hợp cũng đi. khá là nguy hiểm. Andrew kết hợp đi. Nhưng mà để Andrew làm từng cái cho các bạn xem nè. Rồi rồi ha, cái này tôi xem nhìn có vẻ nguy hiểm nè. Ui, phóng khá là xa, chúng có tiếng biu. Oh my god, Có thằng nó cũng chết kìa. cũng được. Nó thử cái màu xám coi. Thử cái màu xám coi. Màu xám nó cũng như vậy, nhưng mà màu xám rồi. Rồi xong rồi, nhưng mà ít quá à. Kết hợp đi. Chưa. Rồi tiếp theo hộp kim pháo hoa kim cương. Pháo hoa kim cương, chim đón nó sẽ bắn pháo hoa nhưng màu xanh. Đó thấy chưa? Nhưng mà nó có hình kim cương. Cái này đẹp nha, siêu đẹp luôn á. Cái này mình đi kết hợp là quá đẹp. Quá đẹp. Không nhận biết chi đi hả? Xíu. Nhìn phút quá. Hay thật. Rồi. Tiếp theo tới cây nón nè. Nón happy birthday bắn pháo hoa là phải kịp chữ. Là cái này nó cũng không làm được cái gì đâu, thì vô cất cái nón này đi thay một cái khác đi. Cái nón vậy rồi lại rồi. Bỏ cái nón ra đi, nó cùi quá. Ủa sao trong này lại không có cái này ta? Không biết nữa. Chắc bỏ này ra trang bị khác ta. Cái tự nhiên. Chắc.
chờ xíu. Có cái nào thay không ta? Hai một cái tên lưỡng nữa nè. Mua này đây. Thầy trò cây nón với cái nón làm cái chi đâu bay. Rồi. Vô kết hợp thôi. Nhưng mà chưa. Mình phải coi cái này, cái kiếm này như thế nào đây. Rồi cho cái tiền tính nhất nha. Rồi đặt cái này ra. Này kim cương. Sao lại là nhạc? Cái chi chờ. Kết hợp tiền đâu. Đâu muốn kết hợp không? Nhạc vào cái con này. À cái nón á hả? Là cái nón nó có thể đốt được. Chờ xí. Rồi chờ xí cái nón coi thử cái nón coi. Cái nón là như thế nào? Cô dễ thật. Nhưng được có nó có pháo hoa á. Pháo hoa của cái màu xanh đó. Còn cái này sao? Chờ xí, bật cái này lên. Coi thử coi. Ui đẹp không Kim? Đẹp ấy. Bánh tùng té luôn. Nhưng mà nó ít. Hết rồi nè. Kết hợp vô ha. Thì mình sẽ kết hợp vô màu xanh nè. Kết hợp vô hết luôn. Rồi cái màu xanh nè, màu xám nè, Cái kim cương đâu? Cái kim cương nè, cái cái hộp này nè. Thôi được rồi. Thêm cái này nữa. Nó chứ cái nón nó cũng bình thường, cái nón như cái kia, cái nón xịt vậy cho vui. Nhưng thôi không mặc cái nón cũng không mặc cái nón luôn. Nằm thấy luôn rồi. Rồi kết hợp thất bại rồi Kim ơi. Khó xong Đừng quá gần làm chi. để mới có thể còn hai loại nè. Nó nhưng nếu mình phải đặt xa ra hả mới được. Lại nha. Em là 24 lần. Cái kim cương đâu? Kim cương đây. Đây cái kim cương là cái đẹp nhất á. Kim cương là cái đẹp nhất. Bật cái bật lửa lên. Đốt từng cái mà. Đốt nè. Đốt nè. Đốt nè. Đốt nè. Đốt nè. Đốt nè. Đốt nè.
trừ mình sẽ mua mấy cái pháo hoa xịn hơn để làm nha. Chờ xíu, bỏ hết mấy cái này ra. Đó, chỉ để mỗi cái bật lửa lên. Rồi mua mấy cái đắt hơn đi. Muốn pháo gì mình nấu bắn bum bum Mấy cái đẹp bum. mấy cái đẹp thì mình sẽ trang bị ra. Cái nào đẹp mới trang bị chứ. Cái nào xấu là không trang bị. Rồi trừ coi tôi coi. Ui, có nút nhạc nè. Mua thử rồi. 60.000. Trang bị tiếp theo. Flash of Flash. Thế này. Có TNT em đâu mua không? Thôi không mua đâu. Mua tiền thì. Nè, có cái bạc, cái xanh này coi thử. Ê, cái pháo hoa gì kìa. Pháo hoa gì kìa. Để chờ xíu để nó mua cái này đi. Bingo ca chứ đi. Nó đêm rực rỡ nè, mua luôn. Gọi chờ xí coi. Nó này nè. Rồi, chờ xí coi. Có cái nào đẹp đẹp không ta? Cái này nhìn cũng hấp dẫn nè. Rồi thêm cái gì nhở? Những cái này cũng đẹp nè. Mua luôn. Cái nào đẹp mua hết. Cái này cũng đẹp luôn. Sắp hết tiền rồi. 51.000 nữa mua cái chi coi. 51 rồi chờ xí. Cái 50 nè. Coi được coi. Kim cương đi nhưng mà phiên bản vàng. Mua đi. Ok rồi. Đủ rồi đấy. Ra review. Đấy, nhìn ra thôi. Cái kim cương là mình biết. Cái kim cương mình biết rồi cho nên không review nữa. Ê, của trái flop 3. Ê, tự nhiên có cái đầu flop 3 đây. Trên trời. Hay là cái gì mày cập nhật con flop 3. Rồi, đầu tiên là cái nút nhạc trước ra. Rồi, Nhìn coi. nó cùi dễ quá. Nhìn nó rất cùi dễ. Nhưng mà nó đắt tiền lắm các em. Let's go. Ui, đẹp nha. Đẹp Rồi chứ. 5 phút kết thúc đi. Rồi, bắn pháo hoa đẹp trước là kết thúc được rồi đó. Cho các bạn kết thúc đi là vừa. Kem cho nó bum bum. Khói. Mấy cái này nhìn nghe. Thì chứ đắt. Cái này Hết mà đi anh đi rồi đó. Kết thúc đi. Chưa. Cái con xong được này đó. Tiếp theo là cái gì đây? Màu hồng quá. Hồng nam tính. Rồi. Tiếp tục. Vô Một rồi. người nhớ cho Anthony. Ủa mày giữ kem làm gì? Mày giữ kem cho kem gần té luôn rồi. Bánh gì đẹp đó. Chiếu chiếu rồi. Hay quá đẹp luôn. Tiếp theo là cái này đi à. Không biết là cái chưa. Rồi, bật tiếp thôi lên. Wow, Vâng. đẹp dữ đó. Ủa nhưng mà sao nó không nổ? Pháo như chút pháo sáng rồi. Hết rồi. Pháo sáng. Pháo chi vậy trời? Pháo 7 màu này coi. Rồi. Pháo mấy màu luôn anh. Vô. Coi. Lại là pháo sáng. Oh my god. Đẹp hả? Nhưng mà nó đâu có nổ đâu. Không thích mấy cái mình nổ. Nhưng mà ít nha. Pháo sáng đẹp ra không phải nhiều chứ này ít. Tiếp theo là cái kia đi. Màu xanh lá kia.
Bạn ngồi đây Và nữa làm luôn. mặt tát. Biết rồi. Mày Chẳng đi biết ra giờ đi. mẹ ơi. Bây giờ anh vô tự nghĩ rồi. Bằng. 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 Cái này kết hợp được nè. Happy ending rồi đó Rô. Chờ mẹ nói cho với mẹ ơi. Chào các bạn Không quay Rô. chứ. Rồi. Tới cái tiếp theo. Còn mấy cái nữa. Sắp hết rồi. Mấy cái cuối cùng à. Sắp hết cái cuối cùng rồi mẹ ơi. Sắp hết là còn mấy cái nữa. Rồi, bắn rồi, bắn rồi, bắn rồi. Cái nữa. Let's go. Bằng. Cái này đẹp phết. Nhiều màu rồi. Nhiều màu thật ra nó có 3 màu rồi. Đẹp phết. Còn mấy cái nữa luôn. Đừng có hỏi nữa. Hỏi nhanh lên để tắt nghỉ đi chứ. Bằng. Thôi, happy ending được rồi đó. Ô kìa mẹ. Hay là con muốn không happy ending? Hi. Trong lúc mẹ còn đang nói với con là sẽ được happy ending đó. Ủa mà sắp xong rồi. Sắp Còn mấy xong cái rồi, còn mấy cái thôi. nữa. Mấy cái là một Cái cái này là phải là cái. cái củ ghẻ. Này phải là củ ghẻ. Đẹp mà, sao cô ghẻ được? Người ta nó ít đẹp. Năm đẹp. Năm có đẹp. Ui, này mà không đẹp á. Tiếp theo là cái kim cương vàng. Let's go. Nó Thêm sẽ một bắn lần ra. kết hợp nữa thôi là hết nha. Một Let's go, lần kết hợp nữa thôi. Let's go, let's go, let's Kết go, hợp là let's go. đẹp lắm mà. Chợt đẹp lắm. Cái Rồi, là như thế nào? mà ít quá rồi, nhìn nó đẹp lắm luôn á. Nó đẹp bằng cái kim cương màu xanh. Rồi, kết hợp lại à. Rồi, Kim cương màu xanh nè. Sô guitar nè. cái gì vậy? Bây giờ nó phút rồi em ơi. Tiếp tục. Sô guitar là âm nhạc đó. Được rồi. Còn nữa mà. Đây, Nhiều cái cuối cùng nè. Rồi. Bật cái cùng lên, bật lên. Cái nào mà nhiều thì chắc trước đi. Cái kim cương không nhiều lắm đâu. Quy đây. Quy đây. Quy. Kết hợp lại. Thật là một kiệt tác. Oh my god. Thôi, chào các bạn Rồi đi. xí. Rồi. Bye bye đi. Vẫn còn cái này á. Sao lao đi cái này nhanh vậy? Cái này đẹp. Rồi happy ending. Bye bye tất cả mọi người. Bye bye.